Không được trên đủ hai này nó vô tua rồi, ai phân biệt nó thì nó không phân biệt cả. Bây giờ nó giờ cái chỗ người ta thích con ụt ép vợ hai này, nó dễ thương, cái tính nó hay. Đâu sợ mấy con parakeets, mấy con phụ nó còn sợ, hai con này nó không sợ. Vì mấy bạn phụ đánh, mấy bạn phụ đánh nó còn đánh là ủa sao đánh tôi vậy? Rồi nó bảo vệ về vợ nó cái ảnh nó coi dễ thương không? Coi vô gặp ông tôi cũng sợ gì hết, từ nhỏ mà tôi đi tùm lum nó rủ nhau nó vô trường Yến Phụng đi quê hương nó là đây nè, nhà nó ở đây đó, nó không chịu nó cứ đi thám thính chỗ nhà người ta, ụt ép vợ hai đó, rủ chồng đi tùm lum rồi la thám thính đủ nơi. Rồi mấy ngày vô tấn công trường có Cockatiel vô phòng đúng gan bất lực, cái một cái lũ giặc nó vô nhà phá. Ăn ở nhà mình cũng có như vậy mà không chịu, phải tới nhà người ta mà ăn. Còn hai con này cũng chả sợ, để chạy qua bên này ở. Chả sợ ai chở. Bây giờ mà nhốt mấy con Zebra Finch với mấy con parakeets này nó cũng có thể ở chung được đó anh ha. Ok, có sợ gì đâu, không sợ gì hết. Chú cha xanh da trời với lại vàng an cũng rủ nhau vô nhà người ta mà phá kìa. Nhất là xanh da trời thấy cái cổ là mê man, mê mẫn. Ông heo đen mất hồn rồi, tụi nó vô phá nhà quá đi ra.